khẳng định các bạn người châu Á thâm nho và sâu sắc hơn cả người da trắng phương Tây. Tại sao? Các bạn coi chữ risk tiếng Anh là nguy cơ, tiếng Pháp là risque, nhưng mà tiếng Trung Quốc là huệ chi. Mình là xuất phát từ chữ Hán Việt, nó ra một bộ nguy và bộ cơ. Chữ Trung Hoa là nó theo bộ các bạn. Và nó hay là nó ghép cái bộ cơ vào bên cạnh bộ nguy để thành chữ nguy cơ. Có nghĩa là trong nguy lại có cơ. Risk là rủi ro, càng phát hiện ra nhiều, càng thấy điểm đỏ, danger, điểm xấu, điểm nguy hiểm, thì cơ hội phát triển càng lớn. Ông nào mà cứ vào tôi nói, tại sao các bạn biết mấy năm nay là Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải có vẻ như anh Đinh La Thăng làm được rất nhiều việc tốt. Tại sao luôn? Tại cái bộ đó nó bét nhẹ nhất. Không, tôi nói rất là thật. Trong những năm nay tụi tôi làm giáo sư xoay là năm nào tôi đi họp với anh Bình, với gặp ông Thăng chỉ mặt chữ này, hoặc về nói với thằng Dũng mày năm nào cũng viết táo quân chửi tao. Tại vì thằng Dũng là chuyên viết táo quân cho VTV3 cuối năm, mà năm nào cũng chửi Bộ Giao thông. 3 năm nay giảm hẳn. Tại sao? Tại vì cái chỗ bét nhẹ nhất dễ chứng minh là năng lực làm được vài điều. Cái sân bay Đà Nẵng này không có vào bút vài cú đố mà người này xong. Nhưng càng nguy thì càng cơ các bạn. Các bạn vào doanh nghiệp chỗ nào đang khó, chỗ nào người khác ngay đi châu Phi sợ không dám đi kiếm được tiền. Chỗ nào dầu sôi lửa bỏng, ở đây tôi có khuyến khích các bạn trẻ, các em. Mảnh đất nghèo nhất, những chỗ khó khăn nhất là những chỗ các bạn người ta vì đối thủ bỏ. FPT là một ví dụ ở miền Trung, bảo không ai làm, thằng FPT sốc Viễn Thông làm thắng. Và tôi nói luôn các bạn nhớ bài học FPT Viễn Thông, một đường cấp quan thay có 2 triệu, chỉ cần 2 ngày dân số người ta đang bán game mà đứt cáp các 2 ngày dân số thay cấp quan đơn giản, bỏ Viettel, bỏ FPT, chọn FPT. Khó làm các bạn? Không khó. Tìm ra thị trường ngách, tìm ra những rủi ro lớn nhất của hệ thống để tự mình phát triển. Thực sự trong nhiều năm làm quản trị, tôi cho đây là cái bùa mà doanh nghiệp cần làm. Rồi vài slide sau cùng, cái phần mà tôi muốn nói một tí về cơ hội. Việt Nam với câu chuyện của FPT, nó có 3 đường, là đường gia công lưu dịch về giá trị rất thấp. Việt Nam nằm trong giải này. Giải thứ hai màu blue là giải dịch vụ, sản phẩm dịch vụ, Customer Management. Tập đoàn công nghệ hàng đầu Việt Nam như FPT tự hào bước ra khỏi cái gia công lưu dịch, tức là làm thuê, làm coding liên tục một chút, bắt đầu làm tổng thầu, bắt đầu làm quản gia trong nghề IT, làm dịch vụ. Nhưng mà đẳng cao nhất của toàn cầu là nằm ở Product Innovation. Quốc gia nào mà diễn đàn kinh tế thế giới xếp top 10, và cái mà kinh khủng nhất các bạn biết diễn đàn kinh tế thế giới vừa rồi, chúng tôi coi chỉ số xếp của họ về những quốc gia thông minh nhất trên đỉnh của thế giới, Singapore đứng thứ 2 sau Mỹ. Một hòn đảo. Bọn này làm gì? Bọn này tập trung vào sở hữu trí tuệ và Product Innovation. Tôi vừa đi với đội của Bộ Khoa học Công nghệ ký kết toàn diện với Cục Sở hữu trí tuệ Singapore và thay đổi chiến lược phát triển cho Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam. Các bạn biết câu chuyện gì xảy ra trong một tuần vừa rồi? Thứ trưởng thường trực về báo cáo cho anh Quân Bộ trưởng là sở hữu trí tuệ Singapore khác chúng ta một điều cơ bản là chúng ta coi đó là một ngạch hành chánh, là đi lo giữ cái tác quyền về sở hữu trí tuệ, cái IP. Còn Singapore là đo cái IP mà các ông đang giữ đóng góp bao nhiêu vào GDP, là chủ yếu lo tạo cơ chế để nó phát triển. Và thước đo của Cục Sở hữu trí tuệ Singapore thành công hay không là do đóng góp vào kinh tế quốc gia. Và họ đưa một cái báo cáo tôi ngất luôn. GDP của Singapore đang được đóng góp 49% từ IP của Cục Sở hữu trí tuệ Singapore. Và đây là một định hướng mà tôi nói về, nói anh Quân, nói anh ơi, tuổi mấy anh gần về hưu rồi. Anh mà đặt được một chiến lược này về cho Việt Nam, anh thay đổi toàn bộ tư duy này thì doanh nghiệp đỡ khổ. Làm sao để làm được chuyện đó? Bạn thay vì một ông thần đèn cứ chăm giữ tiền và ăn cái tiền rất là ít, đóng điên điểm vào IP, thì phải đi tập trung bằng mọi cách để bán được cái IP cho doanh nghiệp xài. Mấy ông đang quản lý vài chục ngàn bằng tiến sĩ mà những cái IP không ai dùng. Bây giờ phải đi làm kinh tế cho nó và phải tạo cơ chế là
Tôi nói tại sao nó làm được? Vì tất cả những công ty làm kinh tế, đây là kinh tế, business. Và chúng tôi đang giúp họ viết lại chiến lược, làm được các bạn. Singapore làm được, chúng ta làm được. Thế thì IP quốc gia ngoài chuyện sở hữu thì phải nghĩ cái chuyện đóng góp. Thì đóng góp một cái sự rất là lớn. Ở đây là trên đỉnh của thế giới. Tôi nói lại là con đường phát triển Việt Nam loay hoay ở đáy của gia công nô dịch. Thế thì câu chuyện này lặp lại một số slide hôm trước cho các bạn ở đây. Tôi cho rằng ở một tập đoàn như FPT, tôi cũng chia sẻ, hầu hết niềm tin mới là quyết định cho nhân viên của sự thành công các bạn. Các bạn ngồi đây một buổi chiều phí như thế này vì các bạn tin tôi thôi. Nhưng mà công ty các bạn chưa chắc nhân viên các bạn tin các bạn. Niềm tin tới từ mấy slide sau đây. Đây là toàn bộ bài giảng của chúng tôi về môn gọi là nhập môn một nhân viên mới, một manager mới của FPT. Chúng tôi đào tạo nhân viên bằng cách này. Những câu chuyện Nhật Bản. Đây là câu chuyện người thợ xây ở Nhật. Ông này là một thợ xây già 70 tuổi và về hưu. Ông mới nhận cái nhà sau cùng để xây cho công ty. Và sau khi xây xong cái nhà, công ty nói bác ơi, cái nhà này ông làm cái nhà sau cùng, ông rất là mệt. Trước khi về hưu, ông làm nhà cuối cùng, ông làm rất là tồi. Xây một cái nhà làm mẫu nhất trong đời làm xây dựng của ông. Và xây xong thì giám đốc công ty nói là bác ơi, bác làm cho tụi cháu mấy chục năm. Đây là cái nhà công ty, cảm ơn bác, tặng quà cho bác. Và bác này cảm thấy đau đớn là hưởng hết cái xấu xa. Người Nhật dạy chúng ta cái gì các bạn biết không? Không bao giờ dừng cố gắng cho tới last minute. FPT hiện nay đang thuê khoảng 20-30 ông chuyên gia Nhật đang ở Đà Nẵng, trong khu Vân Đồn. Mấy ông này 70 tuổi làm việc gấp 3 lần mấy bạn trẻ, nghiêm túc đàng hoàng, trả 2.000 đô la ở Đà Nẵng sống như vua. Mức lương đó ở Tokyo chết đói. Người Nhật đưa những bài học này vào nhân viên và dạy cho không bao giờ dừng cố gắng. Vì các bạn dừng cố gắng, các bạn lãnh đủ như vậy ngay lập tức. Cách người ta đào tạo như vậy. Hệ nhân quả chúng tôi đưa vào bài học Tân Binh. Một cái cây muốn xum xuê trái này, các bạn xem bộ rễ đó nè, diện tích bằng với lại diện tích của cái cây. Có nghĩa là không đầu tư thì đừng mong là gặt quả. Cái đất nước này là chỉ tập trung trên này đánh quả. Và đây là một nỗi đau, tôi nói luôn các bạn, thật trong tập đoàn tôi không nói ra ngoài. Chi 100 triệu, có những buổi tiệc chi cả 100 triệu ăn một buổi tiệc linh đình để lấy được hợp đồng, chưa kể tiền phong bì. Nhưng mà chi 10 triệu cho một cậu kỹ sư được đi đào tạo chuyên sâu để làm được cái hợp đồng đó, chắc chắn nhân sự chưa chi. Trước đây cũng chi, sao bây giờ lại phải chi đào tạo? Hàng loạt dự án bây giờ không giải ngân được. Chúng ta chi đầu ra cứ lấy doanh số, cứ lấy doanh thu để làm gì? Để được thưởng. Thưởng xong rồi thằng sau làm được cái. Và đây là hệ nhân quả. Các bạn không chi thì chắc chắn các bạn không đánh quả được. Quả bây giờ hết rồi, đánh còn nữa đâu mà đánh. Cuối cùng giải pháp tuyệt vời của thành phố Hà Nội: chặt cây đánh quả. Bây giờ còn cây nữa đâu, bây giờ chơi thế nào? Ok, đây là một câu chuyện khác các bạn. Chúng tôi làm toàn cầu, đi mấy quốc gia đều đem những cái hay về nói cho anh em FPT. Đây là cái hình rất hay anh Hoàng Minh Châu đem về từ Myanmar. Các bạn biết vừa rồi FPT rất hãnh diện, sau 5 năm theo đuổi liên tục thì chúng tôi lấy được cái hợp đồng ISP, tức là hợp đồng cung cấp Internet cho toàn quốc gia Myanmar mà chỉ có FPT Việt Nam được nhận hợp đồng. Đây là bài học chúng tôi đem về cây thốt nốt. Ở bên Miến Điện, cây thốt nốt trồng liên tục và trồng khắp nơi. Viettel và FPT đi về nói thật sự không phục cái tính Phật giáo của quốc gia. Nó làm cho con người mình đàng hoàng hiền lành. Nhưng mà đây là đặc điểm của đánh quả nè. Cây thốt nốt có giá trị 150 năm, từ đường, từ chất dầu, từ chất đốt, giá trị tuyệt vời về kinh tế. Nhưng đặc điểm quan trọng nhất của cây thốt nốt là sau 20-25 năm mới bắt đầu khai thác được. Có nghĩa là thế hệ nào trồng cây thốt nốt hầu như chắc chắn không phải là một thế hệ thụ hưởng. Tại sao người ta vẫn trồng? Trồng cho thế hệ sau. Quốc gia nào mà cây thốt nốt tràn ngập như vậy, chúng ta có một cái niềm tin về nhân quả mà thực sự người ta nhờ đạo Phật. Tôi đi với anh Bình, hai anh em cứ sau một cái hợp đồng xong vào chùa ngồi tĩnh lặng nó nói không biết là mình có làm hư cái đất nước này không. Thật sự
diễn đàn kinh tế thế giới vào, GDP vào, tiền vào, bắt đầu hư. Không một quốc gia nào dạy dân được bằng kiểu này, chỉ có đạo dạy. Chúng ta thì sao các bạn? Triệt đạo. Nó hư là phải, là cũng quả liên tục. Đây một câu chuyện nữa còn hơn cả đạo về người Nhật Bản. Tôi đưa chuyện này vào và anh Trương Gia Bình vừa rồi FPT Japan kỷ niệm gần 10 năm. Câu chuyện này rất là xúc động vì năm 2012 cái Funakoshi xảy ra thì sát cách đó 180 cây số là văn phòng FPT. Chúng tôi kẹt lại hơn 100 nhân viên và tất cả tụi này muốn vợ chồng nó rút về vì sợ phóng xạ nguyên tử. Ông Bình họp hội đồng quản trị xong và lãnh nhiệm vụ xung phong bắt buộc chủ tịch phải đem mì gói và bay thẳng vào Tâm Bảo ở với nhân viên FPT một tuần. Cuối cùng là không anh em nào về hết. Vì thời điểm đó các bạn bỏ nước Nhật, gần như các bạn không bao giờ quay lại làm ăn được. Đối với người Nhật, đấy là đồng cam cộng khổ. Thì sau câu chuyện đấy về, ông đem hàng loạt cái hình như này và chúng tôi đưa vào bài học Tân binh. Đây là lò nguyên tử nổ và những đội công nhân vừa thoát ra được chỗ cái van đóng lại nguyên tử thì chỉ có họ mới biết đường vào để khóa cái van về chất phóng xạ, không nó tràn ra toàn thành phố Tokyo. Thì những người này đi vào vừa trốn ra được thoát chết, tình nguyện quay trở lại và chỉ kịp viết tên trên lưng áo. Vào là chắc chắn chết, hoặc là ra thì cũng phóng xạ ngắt nẻo. Và con cái họ ở nhà coi truyền hình và báo chí chỉ kịp nhìn tên là biết bố mình đã quay vào. Và có những câu chuyện này rất xúc động các bạn. Những cái người công nhân già này có những bài báo sau đấy con họ nói là cả đời tôi không có thấy điều gì vĩ đại mà khâm phục bố tôi, một người công nhân bình thường. Nhưng đây là hình ảnh của nước Nhật. Nước Nhật đã phát triển như thế này. Những câu chuyện về sóng thần của Nhật Bản tôi đem về nói thì tập đoàn FPT anh em nhìn rồi thấy xấu hổ lắm. Trời, người Nhật tại sao người ta tuyệt vời như vậy? Người Việt ở báo ra thì cướp giết hiếp, thì vụ Bình Phước thì đủ thứ chuyện. Lỗi của truyền thông rất là lớn các bạn. Tôi muốn chứng minh các bạn một chuyện chúng tôi đưa vào bài của FPT cho Tân binh. Đây là một cái slide tôi giữ gần mấy chục năm. Thượng tọa Thích Quảng Đức ai cũng biết. Nhưng mà cái slide này tôi giữ từ năm 92 tôi học đại học ở bên Canada. Rất ít người biết lịch sử của cụ. Mặc dù cụ ở Huế đấy, trụ trì